niềm giải phóng miền Nam sáng ngời. 30 tháng tư đẹp hoàn toàn độc lập, cuộc đời nở hoa. Nhớ mãi những ngày chiến tranh miền Nam, nhớ mãi những ngày giặc Mỹ xâm lăng, chiến tranh tàn khốc, bao cảnh gia đình mất mát đau thương, mơ mất chồng mẹ mất con. Một mất một còn bảo vệ quê hương, cho dù máu đổ sinh. Em đang tập hát chèo nha quý chị nha, xin cảm ơn mọi người nhiều nhiều luôn ạ. Tiếng vang trên khắp hành tinh, màu đổi dài vàng. Con người Việt Nam kiên cường bất khuất, không kẻ thù nào ngăn bước ta đi. Cho dù mỗi bước bao nỗi hiểm nguy, cảm ơn các tình yêu trong chuẩn bị đến ngày 30 tháng 4, ngày hoàn toàn giải phóng Việt Nam. Em xin hát gửi tới quý anh chị mấy bài hát ạ, đang tập và kỷ niệm ngày quốc tế lao động và ngày 30 tháng 4, ngày hoàn toàn đất nước Việt Nam giải phóng ạ. Xin cảm ơn mọi người nhiều ạ. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ nhé. Em đang tập hát bài chèo thôi ạ, em chỉ hát nhang đỏ thôi ạ, lần đầu tiên hát bài này ạ. Đồng dương đồng mỹ lòng, khó khăn vượt qua, đồng dưới đồng thì nào, cho dù bão giông, cho dù nắng lửa, bom rêu đàn dày, vẫn quyết sông pha giữ gìn đất nước của tươi cờ hoa trên khắp mi ba miền. Nào mùa nào ca, nào nhà nào cháu đón kỷ niệm như ngày giải phóng miền Nam. Ta cùng cất tiếng khai vang. Nước Việt Nam sáng rỡ huy hoàng, lịch sử sáng trang tiếng còn vang mãi, cho đến muôn đời con cháu mai sau nhớ ngày giải phóng miền Nam. Xin cảm ơn.
sắp đến ngày 30 tháng 4, hoàn toàn đất nước miền Nam chúng ta giải phóng. Em xin cảm ơn gửi tới quý anh chị một bài chèo. Em đang tập hát chèo, lần đầu tiên làm chuyện ấy, lần đầu tiên hát bài chèo. Không biết là như thế nào, các tình yêu có ai đã nghe rồi thì cho em một lời bình thế nào. Lần đầu tiên em thấy mọi người hát, ở đâu đâu cũng hát chèo, em không biết hát đâu mà em hát luôn ạ. Tiếp theo em gửi cái tình yêu, chưa nghe bao giờ, chứ chưa nói thì hát ạ. À, xin cảm ơn chồng yêu nhá. Chèo này, ngày xuân, mùa xuân đại thắng, ngày 30 tháng 4 này. Xin cảm ơn mọi người, thử nhá. 30 tháng 4 năm 1975, ngày đất nước Việt Nam chúng ta hoàn toàn giải phóng. Chỉ còn bao nhiêu ngày nữa ạ? Còn 25 ngày, 26 ngày nữa là chúng ta đến ạ. Vâng, xin cảm ơn mọi người rất nhiều ạ. Em xin hát thử bài thứ hai ạ. Xong em hát nhạc đỏ rồi ạ. Nhanh lắm ạ, em không chào được mọi người đâu nha. Nhanh quá. Mùa xuân hoa nở trong đồi, chào mừng chiến thắng lên hồi. Quân ta chất đi miệng hạn rút ca, dù cho máu lửa sông pha chiến trường. Chào anh linh trẻ kiên cường, ba lô xung phát lên đường tiến công. Dòng máu y lang y hồng, đi theo tiếng gọi non sông. Dòng máu y lang y hồng, chiến trường hiểm nguy quyết không lùi bước. Đoàn kết một lòng bảo vệ quê hương yên bình. Đất nước ý của ý ta. Đỏ trời mưa, mặt đường trơn ướt, trên đá tái miều sẽ rước thêm gió. Trên đầu bom mỹ hạ xuống người mưa ý. Liền núi, sông liền sông, vẻ vang lịch sử hào hùng nước non. Đêm cũng y như ngày, quân dân xuống trắng trong tay. Đêm cũng y như ngày, ăn ngủ dưỡng sâu phục thù chiến thắng. Sống chết kiên cường, giữ lấy quê hương. Đến ngày thống nhất non thì sống. Phải quê anh hùng quét giặc ngoại xâm, không còn một bóng dày đạp non ni son. Em đang tập hát chèo, lần đầu tiên là chuyện ấy, chưa nghe bao giờ chứ chưa nói gì đến hát ạ. Nhớ đến đi này, 30
khai hoàn vang mãi đại thắng mùa xuân. Xin cảm ơn hai bà Chèo lần đầu tiên làm chuyện ấy. Chưa nghe bao giờ, chưa hát bao giờ. Nhưng mà tại vì là sắp chuẩn bị đến ngày chiến thắng 30 tháng 4, ngày đất nước Việt Nam chúng ta độc lập mà hoàn toàn giải phóng năm 30 tháng 4 năm 1975. Cho nên là em xin hát mấy ca khúc để gửi tới quý anh chị. Chúc mọi người chúng ta nhớ lại những ngày kỷ niệm để chúng ta ghi khắc lại những công ơn của cha anh chúng ta ngày xưa đã vất vả, đã hy sinh. Và bao nhiêu bà mẹ và bao nhiêu người anh, người chị và người mẹ đã hy sinh để chúng ta đất nước hoàn toàn giải phóng như ngày hôm nay. Em xin chân thành cảm ơn mọi người nhiều nhiều luôn.